Chào các bạn, mình ngay nè. Hôm nay mình sẽ thử sức với một video swatch son nha. Hoa. Vài hôm trước thì mình có đến tham dự buổi ra mắt son của chị Ninh Dương Lan Ngọc tên là Yumi Sakura. Và trời ơi tuyệt vời lắm, mình được tặng cả một bộ đủ 10 màu son luôn. Cho nên là hôm nay trong video này mình sẽ thử cả 10 màu son với 10 phong cách khác nhau để tìm thử xem là màu son nào sẽ hợp với mình nhất nha. Đầu tiên thì Sakura là thương hiệu dược mỹ phẩm của Nhật với tiêu chí chăm sóc vẻ đẹp khỏe mạnh của người phụ nữ. Nên dòng son Yumi Sakura đã chú trọng rất nhiều vào các thành phần dưỡng môi, giúp da môi của tụi mình luôn khỏe đẹp nè. Trong bộ 10 màu son này có hai dòng son chính là Matte hay còn gọi là son lì á và Collagen Boosting với rất nhiều dưỡng chất giúp môi của mình luôn căng mọng. Hai dòng son này còn được thể hiện qua vỏ giấy và packaging của son nữa. Son lì thì vỏ mờ, còn collagen thì bóng. Các bạn có thấy rõ không? Cá nhân mình rất là thích thiết kế tối giản của Yumi Sakura, khối đen đơn giản, cầm rất là nặng tay, nắp hít cũng chắc chắn nữa. Mỗi lần buồn tay thì mình còn hay lấy ra nghịch nghịch cho đỡ buồn ấy. Xong rồi, bây giờ hãy thử xem qua 10 màu son này lên môi của mình như thế nào ha. Màu số 1, đây là màu đỏ thuần cá tính, rất dễ dùng hàng ngày kể cả khi mình không trang điểm. Màu số 2 với sắc hồng thanh nhã, nhẹ nhàng, phù hợp để đi học, đi làm mỗi ngày nè. Màu số 3 là tông hồng rực rỡ hơn, phù hợp với các bạn có tính cách sôi nổi và tràn đầy năng lượng. Còn màu số 4 là sắc hồng pha ánh cam san hô, tông coral này rất là được nhiều bạn nữ yêu thích lắm đó. Màu số 5, đỏ cam đậm đà nhưng chừng mực, năng động và thông minh. Màu số 6 là một màu hồng nude tinh khiết cho bạn nữ nào thích trang điểm thật nhẹ nhàng thôi. Bạn cũng có thể dùng như một lớp son dưỡng, màu lót cho môi trước khi mình phối thêm những màu son khác.
Màu son 7 là màu đầu tiên của dòng son lì, đỏ cam rực rỡ, cá tính đầy năng lượng. Màu số 8, Raspberry, lãng mạn dịu dàng. Màu số 9, đỏ rực rỡ. Đây cũng là màu son mình dùng mỗi ngày, vừa tôn da, không làm xỉn màu răng, mà còn phù hợp cho bạn nào lười make up như mình nữa. Màu số 10, đây cũng là một màu son nude nhưng với chất son lì. Bạn có thể make up kỹ một tẹo nè, dùng thêm màu mắt đậm và má hồng để trông thật ấn tượng với tone nude hơn ha. Còn đây là mình phối màu số 10 và một màu son khác. Vậy là mình đã thử qua hết 10 màu son với hai dòng lì và collagen của Yumi Sakura rồi. Cảm ơn các bạn đã chờ đợi mình cũng như theo dõi video này. Chúc các bạn năm mới thật nhiều niềm vui. Chào tạm biệt các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Yêu thương các bạn rất là nhiều luôn á.